Đây là công viên mèo, một khi đến liền không muốn rời đi, bởi vì hàng trăm con mèo lớn nhỏ sống ở đây. Ở đây bạn có thể tận hưởng cảm giác vuốt ve mèo thỏa thích, giống như một fan cuồng của mèo hoang vậy. Mặc dù tất cả đều là mèo hoang, nhưng chúng đều rất ngoan ngoãn và rất thân thiện với mọi người. Mỗi khi thấy khách ngồi trên ghế, chúng sẽ ngay lập tức tiến về phía họ. Chúng sẽ tranh nhau leo lên băng ghế, chỉ để có được sự vuốt ve yêu thương của bạn. Những con gan dạ hơn sẽ nhảy thẳng vào lòng của du khách. Hãy thử tưởng tượng, hàng ngày hàng ngàn con mèo cạnh tranh, mong muốn được bạn vuốt ve. Đó là một trải nghiệm như thế nào? Đối với những người yêu mèo, đây chính là thiên đường. Sống ở đây, bạn không cần phải lo lắng về việc không có con mèo nào để vuốt ve, bởi vì mỗi buổi sáng sẽ có hàng trăm con mèo đứng trước cửa nhà bạn. Chúng rất ngoan ngoãn cũng rất lịch sự. Tuy tất cả đều muốn bạn chơi với chúng, nhưng chúng vẫn đứng ở cửa, sẽ không bao giờ bước vào phòng của bạn. Nếu bạn có mối quan hệ tốt với chúng, thì chúng sẽ tin tưởng bạn vô điều kiện. Đây là con mèo đang ngủ trưa, nó đã là mẹ của 5 đứa con. Mặc dù giấc ngủ chưa bị gián đoạn, nhưng con mèo rất kiên nhẫn. Nó nằm yên trên mặt đất, tận hưởng sự vuốt ve của chàng trai. Có lẽ biết chàng trai không có ác ý, con mèo đột nhiên mang chàng trai đi về phía xa. Tôi thấy nó nhanh chóng đến dưới một cái cây lớn, và rồi nó dừng lại. Nó quay lại liếc nhìn chàng trai, chờ cho đến khi chàng trai tiến đến. Hóa ra nó dẫn anh ấy đến thăm con mình. Những chú mèo con dường như mới sinh, đang ôm nhau thật chặt. Ngủ trưa, bộ dáng ngái ngủ giống hệt mèo mẹ. Đối với một người mẹ, con cái chắc chắn là điểm mấu chốt cuối cùng của họ. Nhưng mèo mẹ lại chủ động dẫn chàng trai đến thăm con mình. Nó không chỉ đòi hỏi sự can đảm to lớn, mà còn cần sự tin tưởng vô điều kiện. Nên đây chắc chắn sẽ là thiên đường cho những người yêu mèo, bởi vì nhận được sự đối xử tử tế và thân thiện, nên những con mèo ở đây không sợ gì cả. Một số con mèo con nghĩ rằng con người là mẹ của chúng, và điều đó làm cho những con mèo mẹ đuổi theo. Vô cùng khó khăn thuyết phục con mèo con rằng nó mới là mẹ chúng. Đối với một công viên có vô số chú mèo dễ thương như vậy, nếu muốn bạn sống ở đây, bạn sẽ đồng ý chứ? Con sói xám trước mặt nhìn người đàn ông trên giường bằng đôi mắt xanh lục. Đột nhiên nó đứng dậy chạy ra ngoài. Bây giờ là 5 giờ sáng. Thời gian này mỗi ngày, chủ nhân sẽ dẫn nó đi dạo một vòng. Người khác là dắt chó đi dạo, còn ông ấy thì dắt sói. Người đàn ông nuôi tổng cộng 2 con vật cưng. Bên trái là Husky, bên phải là con sói xám này. Có người nói Husky và sói giống nhau tới 90%. Nhưng thật ra chúng không giống nhau nhiều đến thế. Husky là một con chó cưng, khuôn mặt đầy đặn, trông dễ thương hơn. Mặt sói dài và nhọn, trông có vẻ hung dữ hơn, bao gồm cả độ dày của lông ở chân trước, và ngay cả đôi mắt cũng hoàn toàn khác. Husky có đôi mắt màu xanh băng và trong suốt, mắt sói chủ yếu là màu nâu đen hoặc là màu hổ phách. Đôi mắt rất sắc bén, vào buổi tối có thể nhìn thấy rõ ràng. Đôi mắt sói phát ra ánh sáng màu vàng, mà Husky lại bình thường. Ngay cả vị trí của đuôi cũng khác nhau. Đuôi sói thường cụp xuống giữa 2 chân, mà Husky thường cần làm hài lòng chủ, nên cái đuôi luôn cuộn lên. Mặc dù con sói này lớn hơn Husky, nhưng nó cũng làm nũng không khác gì Husky. Nó nhìn thấy chủ nhân ưa thích Husky, đã dùng móng vuốt của mình để kéo tay phải của chủ nhân, biểu thị cũng muốn được vuốt ve. Những chiếc gối bị nó kéo xuống gầm giường khiến chủ nhân của nó rất không hài lòng. Thế là nó chạy đến chỗ Husky, cắn vào chân trước của nó. Husky tỏ vẻ khó chịu, nằm xuống và chặn nó lại. Husky còn dùng móng vuốt móc tay chủ nhân, không để chủ nhân chạm vào nó. Quả nhiên ở phương diện làm nũng Husky vẫn tốt hơn một chút, bởi vì sói được nhận nuôi từ khi còn nhỏ. Trông Husky còn giống sói hơn, nhưng sói phát triển rất nhanh. Chỉ 1 năm thôi, đã vượt qua cân nặng của Husky, thậm chí còn lớn hơn một vòng. Phát triển trong môi trường như vậy, nó không còn là sói nữa. Nó ăn bất cứ thứ gì chủ nhân nó cho. Loài ăn thịt giỏi nhất của đồng cỏ, bây giờ lại ăn dưa leo, thậm chí còn ăn khoai tây chiên, để cố gắng làm hài lòng chủ nhân. Thậm chí nó còn muốn ăn thử khoai tây chiên. Trong miệng của Husky, hạnh phúc nhất mỗi ngày là đi dạo. Chúng không chỉ có thể hóng gió, mà còn có thể gặp gỡ bạn của chúng. Đại hoàng sinh ra là những kẻ săn mồi giỏi nhất của đồng cỏ. Bây giờ nó đã được nuôi thành một con Husky. Tuy có chút vô lương tâm, nhưng lại sống một cuộc sống không lo cơm ăn áo mặc. Bạn có biết con mèo nhỏ nhất thế giới có thể nhỏ đến mức nào không? Con mèo còn chưa to bằng cái lá cây này chính là con mèo nhỏ nhất thế giới, mèo đốm rỉ sét. Nó là động vật quý hiếm được bảo vệ. Nó và mèo chân đen được liệt vào danh sách loài mèo nhỏ nhất thế giới. Một con mèo trưởng thành chỉ nặng 1 kg, chỉ to chừng một bàn tay. Dù là cơ thể hay tiếng kêu, đều trông y như một con mèo con. Đặc biệt là những chiếc chân nhỏ bé, có thể làm tan chảy trái tim của một người yêu mèo như tôi. Nhưng đừng bao giờ để vẻ bề ngoài vô hại của nó đánh lừa kẻ có thể sống một mình trong rừng nhiệt đới Sri Lanka. Không hề đơn giản như vẻ bề ngoài đâu. Cơ thể của nó chỉ bằng 1/200 kích thước của sư tử, nhưng mức độ hung dữ và sức chiến đấu của chúng, cho dù sư tử gặp phải cũng phải lễ phép nhường 3 phần. Đúng là khuôn mặt dịu dàng nhất sẽ ẩn chứa điều tàn nhẫn nhất. Mèo đốm rỉ có thị lực tốt gấp 6 lần con người. Bất cứ cơn gió nào trong rừng đều không thoát được khỏi mắt chúng. Hơn nữa, chiếc mũi của chúng có thể phân biệt hơn 1 tỷ mùi.
bơi lội hay trèo cây đều không thành vấn đề, chỉ có điều bạn không nghĩ tới, chứ không có gì là chúng không làm được. Hãy nhìn dòng suối rộng 50 cm trước mặt này xem. Nó có thể nhảy qua một cách dễ dàng, cơ thể nhỏ bé nhưng năng lượng cực lớn. Ngoài ra, anh em họ hàng xa của nó, mèo chân đen cũng thế. Ngoài là con mèo nhỏ nhất thế giới ra, nó còn là con mèo nguy hiểm nhất trên thế giới. Vì bàn chân dễ thương của chúng có màu đen, nên chúng được gọi là mèo chân đen. Phân bố chủ yếu ở Namibia, Nam Phi. Mèo chân đen là cá thể sống độc lập, thường hoạt động vào ban đêm, chủ yếu ăn chim và côn trùng. Tỷ lệ săn bắt thành công của nó là 60%, cao gấp 3 lần sư tử, nghĩa là chỉ cần chúng ra tay thì gần như chưa từng thất bại. Nó là con mèo nguy hiểm nhất thế giới. Đừng để bị mê hoặc bởi vẻ ngoài đáng yêu của nó. Gặp rồi thì phải nhanh chóng chạy đi, bởi vì không biết là bạn sẽ hạ gục được nó, hay nó sẽ lột da bạn ra đâu. Về việc nuôi nó thì càng không cần nghĩ đến, bởi vì nó thực sự rất nguy hiểm. Chú chó vàng này đã vượt qua lục địa Á Âu trong 5 năm liên tiếp. Sau khi vượt qua 60 hải lý, nó đã đến được hòn đảo nhỏ đối diện cảng. Nó không có chủ, nhưng lại là người nổi tiếng với hàng triệu fan hâm mộ. Ngay cả chính quyền địa phương cũng đưa ra thông báo cho người dân. Tất cả các phương tiện giao thông và nơi công cộng trong thành phố đều mở miễn phí cho nó. Câu chuyện này xảy ra ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, là một câu chuyện có thật. Năm 2017, một chú chó tên là Boji đã nhận được sự quan tâm của công chúng. Một số người dân địa phương thường xuyên đi tàu điện ngầm phát hiện, cứ 8 giờ sáng mỗi ngày sẽ có một con chó đến ga tàu điện ngầm, đi theo dòng người vội vã, chờ tàu điện ngầm đến. Những con người vội vã vẫn thường xuyên chào nó, còn có những người nhiệt tình sẽ cho nó ăn. Khi đoàn tàu BG65 quen thuộc đến, nó bắt đầu hành trình một ngày. Chú chó biết rõ, chuyến tàu chạy như bay không đợi mình lâu. Nó luôn theo sát đám đông, sợ sẽ bỏ lỡ chuyến tàu này. Khi lên và xuống, Boji luôn là người cuối cùng. Cuộc sống lang thang cũng không làm nó quên đi lễ phép cơ bản, để tránh làm phiền hành khách trên tàu. Sau khi lên tàu, nó sẽ im lặng và nằm xuống. Không ai biết nó đang đi đâu, nhưng họ có thể nhìn thấy được sự u sầu trong đôi mắt của nó. Chắc chắn nó có một câu chuyện đặc biệt nào đó. Hành khách trên tàu điện ngầm nói, Boji sẽ không đi tiểu lung tung trong toa. Nó biết tất cả các quy tắc giao thông công cộng ở đây và luôn tuân thủ nghiêm ngặt. Hơn 1 năm qua, chú chó vẫn cùng những người đi làm lên cùng một chuyến tàu mỗi ngày. Vì vậy, hầu hết mọi người ở đây đều biết đến Boji. Đa số họ chưa từng nuôi thú cưng, nhưng bất cứ lúc nào cũng có sẵn thức ăn cho chó ở trong túi. Rõ ràng đây là một món quà được chuẩn bị trước dành cho Boji. Tàu chạy qua 29 điểm dừng, thông báo đến trạm vang lên. Chú chó nghe thấy tiếng động lập tức đứng dậy, sau đó từ từ duỗi lưng một cái, rồi vội vàng theo hành khách xuống tàu. Nhưng chuyến đi này còn lâu mới kết thúc. Sau khi ra khỏi tàu điện ngầm, nó không ngừng chạy đến điểm dừng tiếp theo, đi thang máy, giúp nó nhanh chóng đến được cổng soát vé của trạm xe buýt. Nhưng đối với Boji, nó không cần phải kiểm tra vé. Tất nhiên, không phải lần nào nó cũng bắt kịp xe buýt. Khi xe buýt đến, nó lại nhanh chóng lên xe. Nó phải đi xa hơn 20 dặm. Vì đường xa, Boji thông minh sẽ tìm chỗ trống, nằm xuống nghỉ ngơi. Đôi khi cũng nhìn ra ngoài cửa sổ ngắm cảnh dọc đường. Ở đây, không ai có quyền xua đuổi nó. Động vật lang thang cũng có quyền lợi như một hành khách. Sau khi đi qua 11 trạm, Boji đã đến bến phà gần biển. Tiếp đến, nó sẽ lên tàu trước khi tàu rời đi. Sau khi đi qua đám đông, chú chó đã lên được tàu như mong muốn. Gió biển thổi và khung cảnh dễ chịu luôn thu hút sự chú ý của Boji. Có lúc nó sẽ yên tĩnh thưởng thức cảnh đẹp trên biển, nhưng đôi khi cũng sẽ chạy xung quanh lan can. Bởi vì ngày nào chú chó cũng đi theo lộ trình này, nên rất nhiều người đã cùng nó chờ tàu điện ngầm, cùng ngồi xe buýt và tàu cùng nó. Một số hành khách đã đăng tải hình ảnh và video của Boji lên mạng xã hội, không ngờ lại thu hút được sự quan tâm của mấy triệu cư dân mạng. Mọi người đều nói rằng họ cũng từng gặp nó. Cùng với sự thảo luận của mọi người, một con chó hoang mỗi ngày đều đi tàu điện ngầm dần dần được mọi người biết đến, nhưng hành động của nó vẫn là một bí ẩn. Các tổ chức cứu trợ địa phương đã đưa Boji đến trung tâm cứu hộ. Sau khi kiểm tra tại bệnh viện, các bác sĩ đã biết được thông tin từ một con chip trên cổ của nó. Boji không phải là một con chó hoang, ông chủ của nó đã qua đời 2 năm trước. Kể từ đó, Boji đã mất đi chủ nhân của mình. Nó bắt đầu đi tàu điện ngầm một mình mỗi ngày, sau đó đi xe buýt, lên tàu đi tới phía bên kia quần đảo Hoàng Tử. Nhân viên điều tra nhiều lần mới biết, chủ nhân của Boji vào mỗi cuối tuần đều sẽ đi theo lộ trình này để đưa nó đến hòn đảo nhỏ du lịch. Đối với một người có công việc bận rộn như chủ nhân của nó, thì chỉ có cuối tuần mới có thời gian rảnh dành cho nó. Chuyên gia về thú cưng phân tích, lý do Boji đi theo lộ trình này mỗi ngày là bởi vì con đường này chứa đầy những kỷ niệm đẹp nhất của nó với chủ nhân. Đồng thời nó cũng đang cố gắng tìm kiếm những dấu vết mà chủ nhân còn lưu lại. Khiến người ta không thể tin được là Boji biết đi giờ nào, lên chuyến tàu nào và làm thế nào để nó biết được đích đến. Nhưng điều thực sự khiến người ta ngạc nhiên là nó luôn tuân thủ nghiêm ngặt mọi quy tắc. Người ta cho rằng điều này đã được rèn luyện từ khi chủ nhân của nó còn sống. Trong khi nhiều phương tiện truyền thông tiếp tục đưa tin, câu chuyện về Boji nhanh chóng bùng nổ trên mạng. Gần như nó đã trở thành một người nổi tiếng. Hàng triệu người đã được thôi thúc bởi niềm tin và sự trung thành của Boji. Cơ quan chính phủ địa phương đã mở một tài khoản truyền thông độc quyền cho nó. Chỉ trong vài ngày đã tăng lên hàng triệu người theo dõi. Tòa thị chính ra thông báo cho người dân, các phương tiện giao thông công cộng và địa điểm trong thành phố đều mở miễn phí cho động vật lang thang. Hơn nữa còn cử nhân viên liên quan tiến hành phổ cập,
Làm thế nào để giúp đỡ động vật hoang? Boji kiên trì suốt 5 năm, đi tìm chủ bằng phương tiện giao thông công cộng, hơn 2.000 ngày, chưa từng dừng lại một ngày nào. Có lẽ trong trái tim nó, chủ nhân vẫn đang đợi nó ở đâu đó. Có người nói, giữa chó và chủ nhân sẽ tâm linh tương thông, nhưng tôi nghĩ, đối với một con chó, chủ nhân chính là cả thế giới của nó.